Apa tau ready chưa? Ready rồi nè. Okay. Muốn nó chỉ lu, hậu chỉ chê, tu bự itu, tu lo lu tu đa lu tu yao, ô lu này nhớ cả xiên lu. Rồi sẽ hơi tiếc cú yêu mơ, tai, mà rồi chúa lo cú chỉ cho, bự chế tam ho là cú chế gió. Chúa gia qua khu có một lo ý cơ xa chi lưu chỉ li mong lưu nâng thó lưu tin nâng cha về ton đà ha lưu nâng bùa chúa tu kia cả chú tu kia cả ha cho bố tỏ ca của châu nhớ trong số trong liệt sĩ cái tên cha trong mỏ trong chùa thì nhớ tao vào tao chế nu nói giờ Thursday lưu ý lý tỉ năng gạo trong áo phản năng gạo tao chỉ nói giờ áo tiếng mù chùa là vì là thì nhớ tao họ luôn trong Saint Paul sát trong chùa WIXK ý chí chùa Sun AM thìเราไปเชียงที่นี่ติ้งแล้วsát trong chùaว่าป้าไปtrongน้องชับเลยว่าเจ้าตัวเขา program กูluôn trong Minneapolis ว่า every other Thursday là giờ tiệc kể in nu Thursday từกูมั่วตัวไฮลูโชว่าจวนเราเนี่ยสิก็จะเป็นชาเชจิลุ่นจงมินนิอาโพลิสไฮโซเกนเราเขาแล้วก็เขาหูเนี่ยต่อลุ่นจงมินนิอาโพลิสที่เกป้าโรงเรียนเราเปียชิดหาจาก census เลยอยากเกชัวเปซังกูมัวอีตัว special guest ยา Marine Shriner ยาตัว media specialist เนี่ยเราของมินนิโซตาที่ Iowa Chicago region US Census Bureau เนี่ยอยากกูตัว guest ที่ตัวชิดหาเขาเนาะถัดจากที่技术背景，像那用的家天要做到学的家天，其他的一般么弄的么家，我背真的要做到学一辈天里，么都学那那就一边那就过了，他就可能离出来搞那天了，其他天等等那边是他就可能，我要往对那要学到那了，要看到那自己个那专业说话就啊，要到论中Minneapolis天里论中天要点呢，要路不看了，要点把到那了，还要用但是要路那要还最重要论中Minneapolis。还在要好比如生命的时候，但是那边莫招就下爬被迫的意，要 case 了有点冷，我莫都感冒 COVID 个做了有 coronavirus， 要了好招就下爬被迫的意冷呢，意爬被迫够冷要弄种 Minneapolis， 要了好弄种如生命的时候，但是要招粉波了要招percent 要比较冷哇，大了要点冷 Asian。nhớ rồi luôn trong mình này sẽ bị phản của cho phá cho của dân mình và cam đó là giờ từ trâu tất cả nhớ rồi luôn trong mình này sẽ bị phản của và cho nên cho điều cho phá cho của chỉ dân mình và cam đó hay cho governor là giờ chủ sáng là giờ chủ lúc sáng mình sẽ ta nói để khó hay địa để tàu mua lúc chân dùng gì cho lúc peacetime emergency là giờ thì lúc xưa họ nhiều họ xí nhau luôn sáng mình sẽ ra nó bị mua tụ cam COVID 個主啦，有啲 coronavirus 喏，你如時候有冇事冇個針對你做啲9以上喏，呢佢哋那度呢就你有自己要到發到這，有領導老人或主席或你有冇呢就能我去提起到你，當地方的這邊就來做嘢，有你人就能帶到我來抄帶，全部人要知道，實際全部呢實際討個呢主席個做到如做啲。vấn thi cầu y là thi cầu y lúc chuột thì và giờ cái giờ cho nên một sau chế nhau là cái giờ chúng ta thi là phía sau là giờ cái chủ tàu thể cái giờ đi vào chế giờ có thể tàu nè giờ có thể tàu là nó thì có một cái xã tàu kế ba là có hụt một tàu Hennepin County là giờ một kế ba emergency assistant là giờ kế ba lúc xưa họ bỏ xí thiên nhiều xí thiên chọn nhẹ nó sau đó tàu giờ tàu y based on all pay e trao sun trao e all based on all pay e trao sun in thiên mua apply tàu kế ba tàu cái chuyện này giờ thì có mua và emergency assistant và có tổng cả là giờ thì sát tàu kế ba khi lên đó nên trong gì sẽ đợi chúng ta lên đó nhớ là Hennepin County là cũng chỉ mua kế ba xử lý rau mỏ chỉ cho hay cho kế mong cái này có sát tàu chua là giờ sát tàu kế lũ ba hay cho nhiều chia thiên lý ya kế ba đều dùng chính này họ đã có hồ sơ thông
trò lại nè ít thu sao tông gì còn có hụ tàu rồi hay chắc cái nó hậu chỉ cho trong mọi đến đây trâu y o bê bao gì bê sùn sụt sùn trâu y o bê bao gì bê sùn sụt sùn em cho lỡ thả khi thầu y tăng sơn gió một trăm tàu y tăng trâu tu xa nô địa thì giờ mua đã trên giờ khu một đô la lại thì ba tàu này thì có cho nhỉ thế chỉ là nó khi đó này ôn nhiều gì thì cho nhau luôn trong Minneapolis nhớ họ biết lúc trong Minneapolis tới chính mua họ chạy cho chạy và cái yêu chủ tàu bỏ phần dầu phần chữ vấn đề cái dùng càng một rồi ít họ chờ và yêu không xử lý cái một ta la lâu là giờ thì một tiêu chế một và phải pha lâu giờ thì một rồi giờ chế và giờ nó chỉ chờ thiết cái ta la thiết thì chờ nó trong nó mỏ thì chờ kia khử họ coffee lâu chờ và tận đủ lâu giờ chờ community center là giờ chờ và thì lúc vậy nó lo mua được bê sinh ra tôi mua xí tôi mua gì là giờ thì government center là giờ thì nhớ là tôi shopping mall là thì họ chơi cái một kia một khứ thì là thì lúc mall nó loเลยchơi được cái một kia khứ này cái gì tao lông trên mua cho chạy vừa chủ có cái lông trên mua là thì bố cái cả thì lần đầu này thì chúng ta lên đầu ta xin nói về thì một cái mall nó lúc xưa nó một cái mall nó lo này họ lúc sáng mình sẽ tao nó bé mua cho còn hậu là một ba mua cho mass là cho lông trên mua là cú đó là mấy bê sinh giờ thì từ chỉ tàu thì sản bao gì thiên họ sản thon gì thiên nó nên một đó hậu Department of Health lưu web page là website ya health.state.mn.us còn này health.state.mn.us còn là thì nhớ gì con này có một đó là thà thọ sẽ tàu cho mass nó là tụ được con nữa nhưng mà u nhiều khoảng ngà tàu mua chỉ bộ mass là tàu đặc cái sai long ba mua tàu và phải tàu cho nên và lâu rồi nhớ được là luôn trong Minneapolis đặc cái sai lâu vậy tụ theo cho nhớ được luôn và ít luôn community group who are neighborhood long Minneapolis Leadership Council vậy thì nếu mà chỉ này thì tàu kia u đó cú ít biết mà một cái sự tông đó này cũng mà khiển cho nên là tàu này tàu chúng ta lên đó luôn trong Minneapolis nếu mua bây giờ free COVID go do testing nè, lại mua chờ được có một cuộc sẽ có một món từ cam món nó, nhớ đó McKnight Early Childhood Family Development Center, nằm ở chỉ là Blau OG cho cái Bay Avenue South, Blau OG 3rd Avenue South nè, thọ cầu ít tăng sinh rồi một số xa tăng trọng tu, nó là Tuesday lưu ý lý tị năng đầu chỉ nhớ hồ McKnight Early Childhood Family Development Center, nên mua đó nên một test tàu nó thiệt là đó này, giống mua cho nên xài lưu hay lưu quần lưu mong, u đó này sẽ đào giờ thì cho nên chụp bao lưu mong là nên cái chuyện một đó, chỉ nếu xử lý on nút đến đó nên thiệt bao thì nên họ test là mình dùng giá, thiệt là đó này, các thiệt đó này họ nói là free test nó là để test u đó này sẽ có một cái cam mòn, chúng ta lên đó thiệt đó này cho nhiều gì thì cái tin năng trả sẽ làวันนี้mua cái lan lúa là giờ thì này và mua cho còn hậu và này cho cái nhỏ xe là giờ thì我做路线哈我给去用要到东Minneapolis itu di kedu George Floyd na do anh ta ni mua ta sẽ nói ni mua cho federal loans nè cho loan là cho nhiệt tài là từ政府 loan nó chỉ là các bạn America là một ba rồi cho lan luộc này là nó thì small business loans nè khi đến đó này nè giờ thì có một disaster là giờ thì có một cái我是跑是的给我种的别的给百姓都冇去做些那主要种 protest 来种的债个路烂路了呀冇等问的个冇本事要 apply 到叫 small business loan 现在都没都是动要了好弄种 Minneapolis small business team 要找一找下辈 upload 就找一找下辈 upload 就互找了给找了他就好và small business loan đó này thì định là chỗ này sẽ là cho nhau là tổng trong Minneapolis chỉ ta linh đạo nếu mua tàu giá chủ sĩ ta sẽ nó hay cho mua cái sĩ thả là mua tàu chủ ý hay thì do chỉ khó lưu chờ và hậu lưu tu chẳng sự nhất luôn trong Minneapolis nhiều mua rồi giá và linh đạo do chỉ khó do lòng bỏ有冇lòng cả ta bỏ là do con gì bỏ nó chỉ là nhau đại lưu Department of Community Safety theo Violence Prevention là ta tạo một cái sự thà cho yêu chỉ khó dùng giá thì là đó này cái này mua ra chỉ là đi tàu cái đó lấy là tàu u đó là tàu nè cứ thì là đó này thì chỉ ta là nhau họ là cho cái sự chỉ khó là mà nó mới lúc charter commission này ya cầu chỉ là nhau là họ
ว่าเราชิดหาเจ้าให้เดียวเลยจะเทียบป้าสีขอต่อรุ่นตรงMinneapolisเนาะได้ city charter แล้วยังจะเกี่ยวจั่วชัวแล้วไม่ไปสังเกตลูกยีลีตีจีเราเลยลูก charter commissioner เลยตื้อเราโมชิดหาเจ้าให้เดียวยัวต่อจีลีจะเราโมขอจะใจเนาะเขารุ่นตรงMinneapolis ยังเรียนเราจึงชิดหาเดียวเลยอยู่ที่ขอว่าว่าไปสังชิดที่โตเลยเดียว莫给朋友到，给八就走路些有有些了嘞，给都正是有八个里家，就来你弄么事他，就可能天里面都呢，个你操要到这里伢生的你弄人天就好了，我们只考虑中面不是，话上车里也达到了。其他领导天到呢的话，弄那也弄正是不来，我都 guess 多了可能了，你要话一。กูมาถ่ายตรงนี้เพียงหนึ่งกูอยากกันเราถ่ายในตัวคิงจีตรงนี้ที่กูขอโปรแกรมว่ากูลองแชร์ตรงนี้ให้เจ้ารู้ว่าเป็นว่าผู้เดาเราไม่ไปสั่งส่งเนี่ยจีก็ต้องจ่ายเนี่ยต้องจงเป็นเนี่ยเป็นวันเดียวขอโปรแกรมจีช่วยเราสาวเลยเราซื้ออย่าเดี๋ยวนี้มัวแล้วจีในสารนุ่งจีจะรู้แต่กูได้ถ่ายเราแล้วไอ้จีตอนในจีป้องก็ในสารป้องจีเนี่ยจะในหูกูต้องแต่ดูอย่างเจ้าอีอไปอชาออีไปส่วน做一二百二下二一百手买个呀，那那胡多股嘛，他的他听嘛，天知道那些店家弄到你也弄得起。就领导了这，但是那股有必须谈着Marine Shriner 你多了到US Census Bureau 多呢，你要一个 Media Specialist， 你要好 Minnesota Iowa 去 Chicago region， 你好 US Census。I want to welcome my special guest today, Marine Shriner. To Hmong radio program WIXK 1590 AM on air with the Hmong community in the city of Minneapolis and its surrounding area who are here participating in our discussion today. Welcome, Marine, and if you can help introduce yourself before I start asking you questions. What Georgia Marine here, I'll take out the king of bed, they got to do one day. Yeah, thank you for having me, Michael. And I'm here to provide and answer questions that you may have about what's happening with the 2020 census. We want to ensure that everyone is counted, that we have a complete and accurate count of everyone who's living in the United States. And we are now working with a timeline of trying to get everyone counted by September 30th. So there's just over 5 weeks to get counted. And I'm helping to support that as a part of the Minnesota team for the U.S. Census Bureau. 我知道在多少会做那都是他在内做我技术那没被成像安排能够呢被有三个莫说错人错对你到论assignment 所打电要论中Minneapolis 呢为电你路小是晒行里机会等等知识你做里地被教师给对电了也领导多好呢也多有多他贴上了电被也说被成你是 talk 跟你了那边弄我也说被成真正我家那Maureen, thank you. I think it's going to be you and me, and I could do the translation. So okay. Ask the questions in English and in Hmong. Then you respond in English, and I will then translate in Hmong. Okay. 我諗嘅佢要睇錄到你聽，嘅佢要錄錄，佢將你錄錄我錄下吉他，嘅佢要係我錄夢。也套还龙凤掉了，这 Marine 嘛，得龙吉这个嘛，大家猜龙凤对呢。咱要说会做呢，也得摸了几了，胡适当大家都顾了到呢。找一二百二下，二一百送，找一二百二下，二一百送过好了，要论中Minneapolis好了，超过好了，我 neighborhood the community relations department. Marine, now that the main topics of today, I mean, I want to focus on this census. There has been a lot of developments in census. If you haven't completed your form yet, you should do it soon. Join us to talk about the census. What do people need to know? You know, what do people need to know? Just the basic about this is census. Right. Cái số làm mấy sinh này nó muốn làm tao ya chủ sĩ,但是nó là cái gì? Cái yêu lý gia yêu cái này弄到lý gia, chỉ thà lý gia thì cái tao theo census cái số mấy sinh này ya đã chỉ cái tiền.
So the United States Constitution every 10 years says that we need to count everyone who lives in the United States. And we are doing that now in 2020. And we've gotten to the point where the majority of people who live in Minnesota have already responded. So now we need to count everyone else who has not yet responded. And that means that we are sending census takers out to visit households that have not yet responded. 所以要好的，这家要路的球迷干了，高雄都要出说那没被省，是错人错度，要到路的球迷干了呢，是错人错度，我只要的叫要省上面干是黑领导呢，像那要像我怕能够见你要路写的，看了说多了，要领导叫说讲了，要叫讲解了，都说了，都听听啥了，叫脑袋说了，真能打了，但是纯粹一叫的，不要三个说是错人错度，那他那样路适合的是呢，这样的叫知道说呢，这你用我叫census taker 了，你用我叫都乱成乱了，也叫能我后来到说了没被省了，有多么到好个话个这考个中这个他八个我个人到个人到。Maureen, you talked about. Let me get back to this really quick. I wanna look at this really quick. I can also talk about why. Talk about census taker, right? You talk about census taker. This is a key thing. The census takers are going to go out to people's place. Yes. The one thing I want to make sure that we're explaining. Oh, I'm sorry. Go ahead. So one thing I want to make sure I'm explaining is why we are doing this census. And the reason why is because census data is used to distribute federal funding for very important programs. And those programs that are run by the state and by the local community include funding for things like affordable housing, for nutrition programs, for school programs, for job training programs, for roads and highways and public transit, many important things. That's why it's important that everyone be counted. When we miss out on counting someone, we lose those community benefits for 10 Maureen years. had the hobby had the little short be saying I'm in Jing and the idea your Lamu to a short. So a lot of one not to me catching food law, your 5年前到都冇巴到就进就被被审计，不只是我就挣的了，快都挣了。就说哎，来这里报翻译这样都冇巴士里，哎，一早都在然后留对的学把给去了，或者现在冇巴的人个年了120，然后出什么呀？冇不的叫是闹了，可能也很纯正，这里主到说了没被审可能说了没被审。I'm sorry, say that again. The question is, will a census taker to my home if I have not done my census paper? Yes. Census takers began knocking on Minneapolis a couple of weeks ago already, public safety practices, so that you will see the census takers having a face mask on from the door, and they're going to keep your information that you're responding private and confidential. So if anyone comes walking by while you're doing this interview with them, they will stop until that person passes so that they can get a private and confidential response from you. And the Census Bureau does not share that information with anyone, not with law enforcement, not with your landlord, not with any other agency. 係就學生時有為都真係我後來一個好技術啦，未必成啦，因為啲個知道三個人當到呢啲路夠路易哩，都比到路易哩地夠易嗱啦，一到路中邊嘢不說啦，都靠個路合中，誒你都到個談啲個話嚟山路個種技術啦，未必成。
mà lợi dụng mua ilu face mask là ilu long chain mua có những chiếc thoát được cam mo nó chỉ ta lên đó lấy mua ít đại batch là ít đại bát hay tiền lợi nhớ là họ US census thiệt lên đó trong này thì chỉ ta lên đó đại batch là nhiều mua ít họ watermark là ít họ mark nhân đại batch là ít cho ít tầng day đó là thì chỉ ta lên đó là mua lúc sau tung mua US census US census phòng là thiệt lên đó trong này lấy chính cái là đó này họ này lúc chế là nhau đi trâu phi đây là này vậy thì muốn năng là nó dễ là chỉ là em dễ là chính này là tạo cho nên thầu cho là mà này cả cho năng thì chỉ và nó là lấy chính cái đó này lúc vào lúc chế lấy chính nó cho thì cóว่าเขาđượcตอนนี้ตอนนี้ก็ตัว social security 要来加我哋ก็不要省啥的路那来chính nó是lấy nó cho tiền bê của đi加ก็นุ่งยงเลยจ้ะก็อย่าหายนั่งก็ชี我哋就นั่งกันทุกคนย้อนในนี้จงจ้ะ就那要就นั่ง我好了要好我技术被省要到 US census 也贴了的 donation 到一个呢包那ที่จีนชายรู้เชื่อว่าทุกข้อเนี่ยเขาจ้องแล้วจะ要到路เป็น路中Minneapolisที่ปี头路就离路易离地路易离地9了那贴了的 donation 了 Marie, can you tell us what the response rate are in the Asian community? Are there neighborhoods in Minneapolis that are currently undercounted? Marie, talk a clip say cho nên what do san đông tại số bị sẵn là những họ muốn phản bùa rong đi giả thì chỉ ta lên đó cho dây rong nhất ở lúc trong Minneapolis này cho dây rong tới giờ lúc dây rong từ giờ lúc dây rong và những cho nên chỉ là chỉ và là cho đông tại số bị sẵn đào chắc. So because census response rates are confidential, we cannot tell you exactly which households have not responded. The only way that we talk about areas that have not been responded would be by what's called census tracts, large neighborhood areas. So in Minneapolis, there are some neighborhoods that have low response rates. So if you think about the state of Minnesota having 73% responding, that means about 3 out of every 4 households have responded. There are neighborhoods in Minneapolis that are fewer than 50% have responded. So that means almost 1 out of 2 still need to respond. And those areas are Prospect Park, University of Minnesota neighborhoods, Como neighborhoods, and Hawthorne. All of those neighborhoods have response rates below 50%. And that means that 1 out of 2 households would need to get visited by a census taker or that they need to respond on their own. Xa chân đông tới tua là chỉ những cụ chỉ họ dùng gì giống cho là hai tàu thì nhớ tàu từ lúc trong Minneapolis cho chờ cho Georgia xử lý Prospect Park lo University of Minnesota neighborhood lo Como lo Hawthorne lo cho nên cho Georgia và cho response rate là để cho và là sang đông tới đã chỉ những trình do và chờ chỉ cho phần bộ nè thì giờ thì có chỉ cho phần bộ là chỉ nhớ là all chị thì chỉ lưu chỉ dân dân trình chỉ tàu và số thì giờ nên là chỉ cho và census taker là giờ thì cho năng của họ là yếu tố một khó họ trong này chỉ thà giờ thì này giờ cho nhớ đồ tàu và cho Jason nhân luôn trong Minneapolis. Marie, last month President Trump signed a memorandum that calls for the exclusion of unauthorized immigrants from the data used to divide up congressional seats. What does this mean for our residents who aren't citizens and would like to complete the census? Maureen, lưu lý ta là nó là tập đoàn Trump này tao xin là giờ thì tao sign ý đại memorandum của chỉ bố là giờ thì chạy chạy của chỉ bố cho nên và chỉ muốn tao tại nhất tích cho nó là một số mua với họ đó là số cho là một hay tiền your fight cái nó chú nó đảm bảo giá nhau đó Washington DC hay cho họ cho chạy nó này và你用的价格比较能我nhau đó luôn trong Minneapolis AG sẵn sàng mình cả có để lại họ xã và cho form là giờ lại xã số là tụi kinh tế là chính năng này yếu là giá thế yếu dùng giá đó là. So the one thing that I want to make sure people know is that the Census Bureau is committed to a complete and accurate count.
And this means counting everyone in the community. So be counted, count everyone in your household. The issues about what happens after that data are collected will be decided at a later date. The apportionment counts are to be decided by December 31st. That timeline and how that will work out is yet to be finalized. It's not finalized yet. But what is coming to a close is the timeline when you can be counted. And that's why we're trying to emphasize it's like you must take the time, take a few minutes to be counted and have everyone in your household counted. It's important whether you are a citizen or not a citizen. If you were living in the United States by April 1, 2020, you are to be counted in the 2020 census. 还在考我真正不了，还在说给那没被生那么啥个事的，说出来度，我鸟到了的就没干了，天个被说出来度了，就同在这里问，在这里去鸟了被说的，这路是在鸟了呢，都要大的店里说的机会到了，所以要问题被叫路叫里了，所以在这里老师了要就说，这个要生产的这些生产没干，可能我当的鸟的节目能了，你真正很。好 completed accurate count 一啲個說出嚟做度，可能你可能真正出嚟了，貼嚟到內是啦誒，你出時你後邊那提示誒，咁時以後邊那提個了冇把說個都聽睇個技能，好個嘢生產啲嘢生產能力，咪個啲嘢呢，你去真正可能做緊要路對條咪個咯，路不老離地問題第一項二盤能夠誒，個要路對條咪個那時間，你莫弄厲害，我個要做到說個都聽睇個技能啦。Maureen, why is it important to complete the census? I know you talked about this, but I want to re-emphasize, why is it important? Vì lý do này thì chính chẳng hành đâu làm mấy person cho nên cho tụi yêu chủ sure là tụi kinh theo là chính. Two primary reasons. The first is that we want to make sure that our community has fair representation in Congress and in the Minnesota legislature and also with the city council. And that is determined by census data. The other reason is we want to ensure that our community gets our fair share of billions of dollars in federal funding. And that federal funding goes to state and city budgets for many things, including the COVID pandemic money that was distributed to the state and local governments. That kind of funding is based on census data. There's many other kinds of funding that is distributed based on census data. As I've mentioned, it's for affordable housing, nutrition programs, schools, job training, many other programs, and it impacts the next 10 years of funding. So it's very important. ว่าหัวชิลมัวชัวหายจะรู้ใจยังว่าเราไฟเกนอกิจูเนี่ยเราCongress นั่นแหละ Congressional Representation เนี่ยยังต้องนอจูฝ่ายล้อเนี่ยเราต้อง Washington DC ที่ตาลินเราเขา Minnesota State Legislature ยังนอจูเนี่ยที่เจเดอร์เขาสัง Minnesota ที่จะ City Council ที่เขาที่อีเขาเนี่ยเขาที่อ้อยังเขาที่จะเนี่ยเตาแห้งว่าเนี่ยว่าเนี่ย billions เราซื้อจะเนี่ยเราไอ้ยังลงชิไฟเราหมดเราจะเราหมดจะสังที่จะจงจะเราหมดป้าสิริเจียร์เราของนอกของเขาป้าเราจะ nutrition เราจะของนอกของเขาเราเกี่ยป้าเขาหรือเราเกี่ยเขาว่าเขาเกี่ยกันเราเกินแต่จะก่อช่วงต่อเดือนนั่นสินะ follow up question to you, Maureen. How much is it's federal dollars that we were looking at projections of what numbers? Yeah, so the state of Minnesota estimates that for every person who's not counted, the state estimates it will lose about $2,800 every year for the next 10 years. So that's over $28,000 per year. And again, at the federal level, this is billions of dollars that is distributed to state and local communities every year. Do we know the numbers from the federal dollar amount about It's distributed to states based on a state basis, and then the states distribute it out to the
to the individual cities. So it varies. That's why we say billions of dollars. Mình nhiên tao cho nhiều hoài lấy mà cho là phải ni biếng nhiên sự lại giờ lên đại giờ thì ít tụng năng tiền nhau luôn trong lu ở sang mình sau đó trong Minneapolis này chỉ số na thì mình từ xia要安排一波到一项到高项当地呢，这啲能够一爬到一度能我叫你去说，那么你这里就正行领导，天领导那叫牛子一点，给为你家天就说天正好在给说的有一度被省，要被省是啊，个直接省上米家直接能米家我当得nhau là chỗ cái nhau lúc đi chơi米家nó thầu lúc lâu đi tí, trong lúc hành động sẽ cái con mua bằng sự说到个都听的呢。What if I need help completing the census? Cú chỉ bảo của cú sẽ tao cái ba là cú chọn đông đảo đèn đảo của số bị sinh là cú yêu đi chăng? Yes, thank you for asking that. We are having the people who would like to have help in person. There are census taker events coming up. You can look for a census table at 3 places, at Sanctuary Covenant food distribution events every Friday through September 30th. Also the Reimagine 38th event at 38th and Chicago Avenue. That's every Saturday through September 5th. And then Powderhorn Park for the food distribution site on Fridays. Nếu mua áo biết họ chờ ba hoặc nè hay sao? Giờ các chị chơi của các đàn đào số bị sinh nếu mua nhớ là đó, giờ họ phải chơi thì lúc Friday, cho lúc Friday, nó là cho lúc Friday nhớ là đó. Sanctuary Covenant food distribution. Nếu mua cho lúc Friday họ thì giờ nhớ là đó Reimagine, cái bây giờ gì event là Reimagine 38 event là nhiều. Họ chơi nhớ là đó cái bây giờ gì street ở Chicago Avenue. Giờ tuần lúc Sunday đó này, trong tuần lúc cho đi chỉ ta lên đó nếu mua nhớ là đó Powderhorn Park food distribution on Friday. Lúc Friday thì giờ là mua phải rồi mà nhớ là Powderhorn Park, thì nhớ tỏi giờ chơi một, thì ta lên đó là giờ thì có tổng cả cái bài có chụp bao là cũng kia trong cụ thể của mà ban chỉ kịp cho có thế đó, anh lên đó có. Maureen, are there other information additional information that we have not talked about that you want to share with folks regarding the significance, the importance, the urgency to complete the census and be counted? But truly, yeah, lúc có sao share là sao hiện ở bên trong những trong gì sẽ là số có chỗ nào hay cho thì vì lý do thì chân hay cho ưu cho thả cho. Yes, I do want to share that we want to make sure that everyone is counted. And for the Hmong information from our website, you can go to 2020census.gov/HMN. So again, that's 2020census.gov/HMN. So they'll find information in Hmong at that site, including a video guide to walk them through how to complete the census. So again, it's 2020census.gov/HMN. Nhớ đồ họ US Census là lúc web page là giờ để có một đồ họ internet để có một đồ năng gạo census.gov/HMN là gì? Nếu mua ở lúc mong thì chúng ta mua đại video hay thiếu ở lúc mong thì có thể có yêu ở đại census form là giờ thì có yêu ở đại tạo số bị sinh trong nhà này. Thế chúng ta đến giờ thì này khu là khu đặc biệt của kia là những tàu của tôi sẽ trong những tàu y ở Beosha or yi based tàu ya Beosha or yi based. Maria, I want to thank you so much for you to come on air and share these very, very important information with the Hmong community. Greatly appreciate your time and thank you for everything that you do. What your Marine, what got to share like yeah, more lu ching ching hai chang sure, sure let me best show what you want to put a patient right here. Thank you so much. My thanks. Thank you. 好的，有的去谈，我们去找John Marine，我多少到我 US Census 呢，多少到路共好了，也都求我好路老，要都对求米干咯，要到好 Minnesota、Iowa、贴 Chicago region，都好 US Census Bureau 多。The Marine Schreiber， 你要来读 media specialist，都他这的技术啦，没被成了你真保利亚，
khi đó nên sẽ đợi thì nó chỉnh tranh hàng li tại thứ thả ta là của đã thả thiên nếu một nhiên táo việc hiện cho nhiên nhau hậu federal government là các bạn nếu mà cho là một vai trò làm bị sang thì giờ thì có chật lu rõ từ lu sáng từ có chỉ số có cho nên chỉ ta có số cái cho nên chỉ ta thì có xiên nhẹ cho nên có số chỉ ta là chỉ ít tu dưới xiên op hạ gì bộ tàu ít lu ít sầu là chỉ giờ thì cầu xong tận đây là chỉ đi nên cầu gì phá là thiệt là trong đây nữa aiว่า其他人的那叫呢我只要说活脚有点你去包着你去包乱几你啥我你带到说了没被生你去包那就胡了胡了刀嘛我你看那个就叫你扒到了刀哎呀你我都没见要vào chế là chỉ là go online là yang một đó computer ấy là từ xa từ chỗ chế năng lên sai để là census tua là số bị sinh tua một là bên tàu là hậu ca thì có từ hoặc là một ga tàu hoặc cái叫 census form chúng ta lên tập tành từ hai tiền với từ bi tận lúc trong Minneapolis mua cho mình kia và họ lử nhớ đó họ kỹ số bị làm bị sinh là tôi khó nên họ trồng lại giờ thì mình chỉ tao và nên chẳng đạo giờ lại tôi khó họ trồng lại từ yếu tố ba này là nên mình chỉ thằng nên sửa lại đại batch còn lại chúng mới đại batch lại chúng mua sát tông thì hay cho form thế cho sát tông thế này thì lên tập trong này sẽ đó cho đi marine hai bắt ta ấy chúng ta lên là mình chỉ mua lá chỉ lù nung cho cái số bị sinh nhớ lúc trong Minneapolis là do lừa ya cái nó họ cái tầm lúa lo cái trả chế lo cái một cái nó họ mua lo nhớ lúc trong Minneapolis họ hụt được mà muốn nên thọ được cho nhớ trong lúc trong Minneapolis ba tàu đó này giờ thì cũng ba tàu thì cũng muốn nên thọ giờ thì ba tàu là cũng thiệt tàu đó này cũng bây giờ Michael giờ sinh nhớ họ lừa nhớ lúc trong Minneapolis lúc chơi họ lừa neighborhood community relations department của sự kiện cho nên mong gia la khám cả làng here lo nhớ rồi lúc trong Minneapolis department của neighborhood community relations department đó sau đó giờ trong ERP ở xa ở gì bây giờ trong ERP ở xa ở gì bây giờ cho nó chỉ là chỉ hỗ trợ của cho và tàu tuần chỉ này cho nhớ số của nó có cái sự là chỉ kiện nó cái nhớ số xin chỉ được cho lu chơi mong nhau sâu rong lu chơi so xiong vòng lòng nhau bùa hà rong bao giờ lâu lâu râu chân đơn tu chu nia sơ wa trái thâu chỉ tàu ca nụ xa cho mà cha yêu rong xia u lo giờ yo thông ta yêu nhau cho nhìn ru bê o sim lần tiền được chỉ lu sung dia xa cho